Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Huế là vùng đất mộng mơ, con người nơi đây chất phác, thật thà, không ở đâu có được. Bên cạnh giọng nói có phần nên thơ, Huế còn là nơi có nhiều điều rất đặc biệt. Bạn bao giờ ăn cơm âm phủ ở Huế chưa? Thấy những ngôi cổ mộ nguy nga hàng tỷ đồng? Hay đã bao giờ thấy người ta dùng cá rô đồng nấu chè chưa? Những điều kỳ dị ấy, vậy mà ở Huế lại tồn tại, và họ xem hết sức bình thường. Hãy cùng thế giới hôm nay khám phá thêm 15 điều độc lạ Huế mà có thể chưa một ai nói cho bạn biết. (15) Chè cá rô đồng. Cá rô đồng nấu canh chua hay đem kho đều ngon khó cưỡng. Nhưng cá rô đồng còn là một món cực ngon mà bạn có thể chưa biết đến, đó là chè. Nhiều người cứ nghĩ chè là món ngọt, còn cá là món mặn thì không thể nào đi chung với nhau. Ấy vậy mà món chè độc lạ này có hương vị rất hài hòa, thơm ngon từ các nguyên liệu là thịt cá rô đồng, thịt má đầu heo, trứng gà ta kết hợp với tương đậu mèo, nước cốt trà ngon, tạo ra món chè béo ngậy và đậm đà. Ngoài ra, Huế còn nổi tiếng với chè bột lọc heo quay. Miếng heo quay được bọc trong lớp bột lọc trong, dẻo dai nóng hổi, ăn một lần là nhớ cả đời. (14) Hàng nghìn ngôi mộ bị đóng đinh. Tại một thôn ở huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế, đã xảy ra tình trạng hết sức rùng rợn. Nhiều người đi thăm mộ thì phát hiện hàng loạt phần mộ người thân của họ đều bị đóng đinh. Thì chúng tôi là đi kiểm tra mộ mả của gia đình, là đã phát hiện ngôi mộ là có từ 1 đến 12 cái, và tất cả xung quanh đó thì những mộ kể cả xung quanh trong khu nghĩa trang đều có như vậy. Vị trí đóng đinh là ở ngay đỉnh đầu của người đã khuất. Hành động kỳ quặc, man rợ đó, theo quan niệm dân gian ở đây, được xem như việc trù yểm và bị cấm tuyệt. Vậy mà ngôi mộ nào cũng có trên dưới 10 cái đinh. Một người dân đã đi gom nhặt trên phần mộ của người thân, thì kinh hoàng thu thập được tận 2 kg đinh. Sự việc đã gây chấn động lớn, khiến cho cơ quan công an phải vào cuộc điều tra. (13) Cả nhà bóng hóa điên. Ở thành phố Huế, người ta biết đến một gia đình có tên gọi là ngôi nhà điên. Bởi vì gia đình này bất hạnh đến mức có tới 4 trong 6 người trong nhà phát bệnh tâm thần. Đầu tiên là người chồng phát điên sau 3 năm lấy vợ sinh con. Ông đi lang thang rồi chết trôi trong hồ nước. Người con gái cả đang bán tạp hóa ở chợ bỗng phát điên. Người con gái thứ, vốn thông minh, sáng láng, cũng phát điên. Rồi đến người con trai, sau khi bố mất 50 ngày, cũng trở nên điên loạn. Người vợ, cũng là người mẹ của 3 đứa con điên, hết sức đau lòng khi phải chứng kiến các con ngày ngày điên loạn, gào thét. Vậy mà chỉ vài năm sau, thần trí của các con bà đều trở lại bình thường, biết suy nghĩ và làm ăn nuôi gia đình. Phép màu đã xảy ra với số phận bi thương của ngôi nhà điên này. (12) Thành phố lăng mộ. Làng An Bành ở tỉnh Thừa Thiên Huế được mệnh danh là thành phố cõi âm, nơi ngự trị của hàng loạt lăng mộ nguy nga tráng lệ, được chạm khắc sanh xứ. Được biết, một cái lăng tầm trung có chi phí xây dựng hơn 1 tỷ đồng, những cái lăng lớn là khoảng hơn 3 tỷ đồng. Người dân nơi đây thường nhắc nhở du khách phải cẩn thận kẻo đi lạc giữa các khu mộ rộng lớn. Những lăng mộ này là nơi chôn cất thân nhân của các hộ gia đình ở làng. Thế nhưng nhà nào nhà nấy đều đua nhau xây nên những lăng mộ to đẹp, mộ mới phải hoành tráng hơn mộ cũ. Có mộ mới xây được vài năm là bị phá đi xây lại để trang hoàng đẹp hơn. Theo lời người dân thì họ phải đầu tư vào lăng mộ, như vậy nhằm để cảm tạ người khuất đã phù hộ cho họ trở nên quá giàu có. Chính vì những lăng mộ tiền tỷ như vậy mà nơi đây có một nghề gọi là thợ kép. Họ dùng những mảnh sành vỡ thay thế cho sơn màu để đắp lên tường cột, kiến trúc của lăng mộ. (11) Cao thủ khui bia ẩn danh. Có lẽ bạn đã quá quen với hình ảnh những cô nàng xinh đẹp thể hiện tài khui bia thân sâu. Một quán ăn ở Huế đã thu hút du khách nườm nượp kéo đến chỉ để chứng kiến tài nghệ khui bia của cô chủ quán. Chỉ với một lực chém bàn tay không duy nhất, cô chủ đã có thể mở nắp đồng loạt 5 chai bia trong sự phấn khích và hò reo của khách hàng. Công phu này của cô chủ quả thật là không hề tầm thường. Vì thế mà chẳng có ai cả gan gây sự hay ăn trượt không trả tiền cả.
10. Làng thương vợ. Khi đến làng Công Lương, tỉnh Thừa Thiên Huế, bạn sẽ chẳng thể thấy được bóng dáng của một người phụ nữ ở chốn ruộng đồng. Không phải vì họ không muốn đi làm ruộng, nuôi gia đình, mà là vì chồng của họ không muốn vợ mình phải lao động cực nhọc, lắm lem bùn đất. Những người đàn ông trong làng đều có một điểm chung là thương vợ hết nấc, chiều vợ hết mực. Thậm chí nhiều người còn dành cả công việc nội trợ để vợ không phải vất vả. Có lẽ bức tượng người đàn ông cúi chào nổi tiếng ở Huế cũng phần nào phản ánh tính cách của người đàn ông làng này, khiêm nhường và tử tế. Phụ nữ làng này có lẽ chỉ cần ngồi chơi, xơi nước, vì có việc gì cũng bị chồng giành làm cả rồi. Chiến bún bò cơm nguội. Bún bò Huế nức tiếng khắp nơi, vang danh đến cả thế giới thì ai ai cũng biết. Nhưng cách thưởng thức bún bò của người dân chính gốc nó lạ lắm. Bún bò ngoài ăn kèm với các loại rau sống, người ta còn ăn cùng với cơm nguội. Đây là cách ăn bún bò của đa số người lao động nơi đây. Vì khi dùng bún bò với cơm, họ vừa được ăn ngon mà lại còn được ăn no. Các quán bún bò ở Huế thường sẽ có món bún bò cơm nguội trong menu. Với nhiều người, cách ăn này tuy hơi lạ, nhưng ăn lại hợp không tưởng. 8. Cơm âm phủ. Vào một hàng ăn ở Huế, bạn đừng hoang mang khi nhìn thấy món ăn nằm trong menu, hay là chính quán ăn đó có tên là cơm âm phủ nhé. Bởi vì cơm âm phủ vốn là món ăn truyền thống có thật, dành cho người sống ăn. Đừng vì cái tên mà lại sinh ra ác cảm với món ăn cực phẩm này. Đây thực chất khá giống với món cơm tấm của miền Nam, nhưng sự kết hợp của các nguyên liệu ăn kèm cơm sẽ đưa bạn đến một chân trời mới. Một dĩa cơm âm phủ đầy đủ sẽ bao gồm cơm và các nguyên liệu cơ bản là thịt ba rọi thái sợi, tôm xay, chả lụa, nem nướng, trứng đổ, dưa leo, rau thơm. Tất cả nguyên liệu hòa quyện tạo nên món ăn đặc sản mà khi nào đến Huế cũng phải thưởng thức. 7. Cậu bé người khỉ. Chị Hứa Thị Yến sống tại xóm Chùa, thôn Phú Gia, xã Lộc Tiến, huyện Phú Lộc, Thừa Thiên Huế, là mẹ của cậu bé bị gọi với cái tên người khỉ. Cậu bé dù đã 14 tuổi, nhưng bộ não là một đứa trẻ 3 tuổi. Thân hình nhỏ bé, chỉ cao ngang bụng người bình thường, gầy guộc và yếu ớt. Chị Yến mỗi khi đi làm đều sẽ khóa cửa nhốt con trai trong nhà để cậu bé không chạy ra đường leo trèo, phá phách cũng như tránh xe cộ nguy hiểm. Người ta gọi cậu là người khỉ cũng vì thế. Dù không có trí khôn, nhưng cậu bé lại rất hiếu động, đặc biệt là hay cáu gắt, nhiều lần tức giận đập phá đồ rồi tự đập đầu ăn vạ. Ba cậu vì thất vọng và bất lực nên đã bỏ lại hai mẹ con bơ vơ, nương tựa nhau mà sống. Hy vọng hoàn cảnh bi thương của mẹ con chị Yến được nhiều người biết đến để cuộc sống của hai mẹ con đỡ vất vả phần nào nhờ vào những tấm lòng hảo tâm giúp đỡ. 6. Nuôi bò trong trường học. Độc lạ trường học Huế biến thành trang trại nuôi bò, dù công việc dạy và học vẫn diễn ra song song. Học sinh ngồi trong lớp, trong lúc đó ngoài kia bò đang tung tăng gặm cỏ tự nhiên như ở nhà. Từ cổng trường bước vào trong, phân bò la liệt dọc lối đi, bốc mùi hôi thối, khó chịu. Chưa kể đến, trường hợp xấu nhất là lỡ đâu một con bò phát điên tấn công học sinh thì khổ. Được biết là nhà trường hùng vốn với một số phụ huynh mua bò rồi nuôi tại trường. Sau khi bị đông đảo các phụ huynh khác phản ánh, thì những chú bò này đã bị cơ quan chính quyền bế đi thanh lý. Năm. Công viên ma. Công viên có tên là Hồ Thủy Tiên là một công trình được đầu tư với chi phí khủng, nhưng vì hoạt động không hiệu quả nên phải đóng cửa, rồi từ đó bỏ hoang trong nhiều năm. Vẻ hoang tàn, u ám do xuống cấp, hư hỏng khiến nơi này bị nhiều đồn đoán là nơi cư ngụ của ma quỷ. Thậm chí nơi này còn được cả truyền thông quốc tế đưa tin về độ rùng rợn của nó. Nhưng rồi gần đây, công viên Hồ Thủy Tiên lại trở nên hot hòn hot, thu hút sự tò mò của những bạn trẻ thích khám phá, đến tham quan chụp ảnh và check-in. Sự ma mị và kỳ bí chính là thoại nam châm, giúp nơi đây trở thành địa điểm nổi tiếng hàng đầu của Huế. 4. Dị nhân ăn ớt. Ở Huế, ăn cay là điều hết sức bình thường, vì hầu như món nào của Huế cũng cay xé lưỡi, và ớt là một gia vị cơ bản, không thể thiếu trong gian bếp người Huế. Thậm chí ở Huế còn xuất hiện một dị nhân ớt hiểm được cả truyền hình Hàn Quốc đưa tin. Người đàn ông này có khả năng ăn ớt như cơm,
ăn ớt cho tới no cũng được. Điều kỳ lạ là có ăn bao nhiêu ớt, ông cũng không hề thấy cay, dù đó là loại ớt đặc sản Huế cay nức tiếng. Không chỉ có vị giác, tất cả các giác quan của ông đều miễn nhiễm với ớt. Ông vô tư chét ớt lên mặt mà chẳng hề hấn gì. Bác sĩ đưa ra kết luận, cả thần kinh và nội tạng của ông cũng có khả năng thích nghi được với ớt. 3. Hào quang rực rỡ. 4 chữ hào quang rực rỡ là hoàn toàn có thật ngoài đời. Ở Huế, từng xuất hiện một hiện tượng hết sức độc đáo. Đó là mặt trời được bao quanh bởi một vòng hào quang 7 sắc lấp lánh. Hiện tượng này tuy rất hiếm, nhưng lại nhiều lần xuất hiện ở Huế, khiến người dân nơi đây vừa tò mò, lại vừa thích thú. Một chuyên gia khoa học đã giải thích về sự xuất hiện của hào quang này là do nhiệt độ tăng cao, chiết xuất các lớp không khí thay đổi bị đột ngột. Chính vì vậy, những tia sáng bị khúc xạ mạnh đã tạo một vòng tròn bao xung quanh mặt trời. 2. Long diên hương. Rất nhiều người đi biển ở Huế đã vớt được vật thể có tên gọi long diên hương, rất có giá trị. Đây là một chất xáp được tạo ra trong hệ tiêu hóa của loài cá nhà táng. Nó được sử dụng trong ngành công nghiệp sản xuất nước hoa với giá thành cực kỳ đắt đỏ. Khi đi dạo biển ở Huế, biết đâu bạn lại có thể đổi đời nhờ vào thứ gọi là long diên hương này. Nếu phát hiện được một long diên hương, bạn sẽ đổi về được hơn 1 tỷ đồng đấy. 1. Làng Ngại Cười. Ngôi làng Ngư Thạnh Mỹ ở vùng phá Tam Giang, người dân sinh sống chủ yếu bằng nghề đánh bắt. Nhưng ngôi làng này lại hay được gọi là làng Ngại Cười, bởi người dân họ rất ít khi cười vì hàm răng xấu. Nguyên nhân làm xấu răng đến từ việc đan lưới, do phải nhờ đến răng mới có thể dễ dàng gắn được chì vào lưới. Ngậm chì từ năm này sang năm nọ, dần dần làm hàm răng đổi màu đen xì. Có tuổi hơn thì rụng lóc chóc, khiến hàm răng trở thành sự tự ti của người làm nghề này. Sự thật độc lạ Huế nào khiến bạn thích thú nhất? Hãy để lại ý kiến của bạn bên dưới phần bình luận để mọi người cùng biết nhé. Đừng quên like, share video và nhấn nút đăng ký kênh để cùng thế giới hôm nay khám phá thật nhiều điều thú vị khác. Xin chào và hẹn gặp lại!